Hello, chào các bạn trở lại với kênh Nhàn Thơm Vlog. Chúc các bạn mỗi ngày thật vui vẻ và hạnh phúc. Cảm ơn các bạn trong thời gian qua đã ủng hộ mình. Video hôm nay mình sẽ làm về xúc xích bó xôi chiên xù. Trước tiên là mình đi nấu cơm nếp. Các bạn hãy cùng mình đi nấu cơm nếp nhé. Bây giờ mình vô nếp cho sạch để mình nấu cơm nếp nha các bạn. Các bạn thân mến, để làm món xúc xích bó xôi chiên xù thì mình chuẩn bị bột chiên xù, trứng, xúc xích và bột chiên giòn với cơm nếp. Thì mình bắt đầu tiến hành làm nha các bạn. Cơm nếp mình bây giờ cũng đã chín nè các bạn. Bây giờ mình đã tiến hành bó xôi với xúc xích nha các bạn. Bây giờ thì mình tiến hành cắt xúc xích ra nha các bạn. We'll be right back.
mình cho bột chiên giòn vô mình quấy luôn nha các bạn. Cho cái cuộn xúc xích bó xôi vào trong trứng mình lăn nha các bạn. Lăn cho nó có độ dính và cho nó ngon, sau đó mình mới đưa qua bột chiên xù. Bây giờ mình tiếp tục mình lăn vô bột chiên xù nha các bạn. Lăn vô bột chiên xù sau đó mình để vô mình chiên. Tiếp dầu mình sôi mình để vô chiên. Bây giờ dầu mình sôi rồi các bạn, bây giờ mình cho vô mình chiên nha các bạn. Sau khi mình lăn bột chiên xù xong mình cho vào mình chiên. Giờ thì nó vàng rồi các bạn, vàng liều, lửa nhỏ nhỏ thôi các bạn, lửa quá nó khét. Xin chào các bạn, sau đây là chú cháu mình đã hình thành được cái món xúc xích bò xôi rồi nè. Giờ mình cùng thưởng thức nhé. Đây là cái đĩa mà mình đã cắt sẵn rồi, rất là ngon luôn các bạn ạ. Cái món này mình cũng có thể ăn chung với lại cà chua nè, rau sống nè. Các bạn kẹp chung ăn chung cho đỡ ngán nhé. Ngon lắm các bạn, chúc các bạn làm thành công nhé. Nếu thấy video của chú cháu mình hay thì hãy để lại một like, subscribe và nhớ nhấn chuông kế bên để nhận được nhiều thông tin, nhiều video mới hơn nhé. Xin chào các bạn. Các bạn thân mến, đây là cái món xúc xích bó xôi xiên xù mình làm xong rồi các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì các bạn hãy đăng ký kênh, like, share và đừng quên nhấn cái chuông để nhận được những video mới nhất mình ra nha các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.